tình cha ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi cha già dấu yêu, và còn nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh, và cha nằm ôm con sưởi ấm những cây con yêu ơi, con hãy nhớ. Hãy nhớ lời cha sống cho nên người, và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sạch, rách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, cha dấu yêu, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Con còn nhớ mãi những năm tháng cơ hàm cực khổ, cha đã nuôi con khôn lớn. Có những đêm đông lạnh, cha sưởi ấm con trong vòng tay yêu thương. Cha dạy con biết bao điều. Giờ đây con đã lớn khôn, tình cha nghĩa mẹ suốt đời con không bao giờ quên. Và con nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh, và cha khẽ nói, này con yêu ơi, con hãy nhớ. Hãy nhớ lời cha sống cho nên người, và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sạch, rách sao cho. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, lời của cha năm xưa con nguyện ghi.
cha tôi lìa bỏ cuộc đời. Cha ơi, một ngày mất cha, con bơ vơ biết đi về đâu. Con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Cha tôi lìa căn nhà này, cha đi vào lòng đất sâu. Con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha, con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi. Đôi dòng lệ tuôn mãi không ngơi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con để đời con chọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, chọn đời con không còn thấy cha. Cha tôi nhìn tôi dại khờ. Cha ơi, từng ngày mất cha, con dại khờ giống như trẻ thơ. Con dại khờ nhìn áng mây trôi, con gọi thầm chẳng thấy cha đâu. Con người
Chí
tâm đảnh lễ Nam Mô Ta Bà Giáo Chủ. Điều ngự bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật, lòng hòa giáo chủ Di Làng Tôn Phật, đại trí dân thù sư Lợi Bồ Tát, đại hạnh phổ hiền Bồ Tát, hộ pháp chư tôn Bồ Tát, chí tâm đảnh lễ. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Đạo sư A Di Đà Phật. Đại bi Quan Thế Âm Bồ Tát, đại thế chi Bồ Tát. Nhân thiện Pháp giới Quảng Thắng Viên Diện Đại Tiêu Vương Hoa Diệm. Nam mô Thanh Lương Địa Bồ Tát, Nam mô Thanh Lương Địa Bồ Tát, Nam mô Đại Bi Hội Thượng Na Đa Ra Dạ Dạ, Nam mô A Di Đà Bà La Niên Đương Phương Bát Đà Bồ Đề Tăng Đà Tát Tà Tạng Đà Ma Ra Ma Ra Ma He Ma He Di Đà Dân Tu Lô Vu Lô Thiên Mông Đô Lô Đô Lô Văn Xà Gia Ra Ra Gia Ra Ma Ma Và Ngã Ma Ra Mùng Đê Lệ Y Nghe Di Em Tăng Đà Tăng Na Ra Xâm Văn Đà Xà Lợi Văn Xà Văn Xâm Văn Đà Xà Gia Hồ Lô Hồ Lô Ma Ra Ô lô ma ya ma ha ta ba ha tăng đà ya ta ba ma tăng đà ya ta ba ta ya ta ba nam mô an đà đắng na đa ra ya ya nam mô a di đà bà la yên đê thức bàn ra ya ya ta ba an tăng điện bơ màng đa ya bạc đà ya ta ba an tăng điện bơ mạnh đa gia bạc đà gia mô bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật tăng văn diệt tội chân ngôn li ba đê nê đê ma dài đê chân tăng càng đê ta bà li ba đê cầu a cầu a đê đà la ni đê ni a la đê sô ni a la đê Nam mô A Di Đà Phật. Nam
chung quanh tim đầu
thân mình thân giai quỳ số 412
Cơn giông bão cuộc đời qua rồi, nỗi âu
sầu rồi sẽ tan mau. Kỷ niệm về người cha thân yêu như không bao giờ xa con, với tiếng cha gọi, với lời cha khuyên răn dẫn dụ, những việc cha đã làm tất cả giờ con mới hiểu, một đời cha đã sống cho con cũng chính là những kỷ niệm một đời cha để lại cho con. Làm sao con quên được cha ơi. Kỷ niệm ngày xưa tôi vẫn nhớ về người cha, kỷ niệm ngày xưa khi ấy tôi còn bé nhỏ, cha đã đi xa mà tôi vẫn mong cha về. Cha tôi đã khuất, nay lớn khôn tôi đã biết. Kỷ niệm ngày xưa còn mãi trong tôi. Cha tôi mất rồi, nhưng bóng hình cha không phai. Nay tôi nhớ lại kỷ niệm xưa quay quắt tâm tư, dòng bão trở lại trong hồn. Cha không còn, tôi như người mất hương. Nhưng tôi biết rồi, vì ngày mai tôi cũng lìa đời. Cơn dòng bão cuộc đời qua rồi, nỗi âu sầu rồi sẽ tan mau. Chợt một mùa đông có tiếng cha già gọi tôi. Hỡi người con, đông sẽ qua rồi xuân về. Cha sẽ ra đi để con bước theo cha hoài. Nay nhìn mùa xuân tiền bao những hy vọng lớn, nhìn lại người cha kèm theo lời hứa khi xưa. Xuân nay đã về, lòng tôi gọi cha mãi thôi. Nay tôi nhớ lại kỷ niệm xưa quay quắt tâm tư, như dòng bão trở lại trong hồn. Cha không còn, tôi như người mất hương. Nhưng tôi biết rồi, vì ngày mai tôi cũng dòng bão cuộc đời qua rồi, nỗi âu sầu rồi sẽ tan mau. Nay tôi nhớ lại kỷ niệm xưa quay quắt tâm tư, như dòng bão trở lại trong hồn. Cha không còn, tôi như người mất hương. Nhưng tôi biết rồi, vì ngày mai tôi cũng
Đường phố quen con về, chiều nắng tắt thành phố đang sang mùa đông. Cha ngồi bên mái hiên, một mảnh áo đơn sơ cùng năm tháng. Nhìn dáng cha hao gầy, một mái tóc giờ đã phai theo thời gian. Cho đời con lớn khôn, chợt hôm nay ngoài hiên mùa đông đến. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gấm hoa. Rồi bao tố rớt trên vai, đời dài bao gian khó. Mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng sống gian nan mà thiết tha, cuộc đời đã biến tên con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sơn bao vai áo. Tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Con về chiều nắng tắt thành phố đang sang mùa đông. Cha ngồi bên mái hiên, một mảnh áo đơn sơ cùng năm tháng. Nhìn dáng cha hao gầy, một mái tóc giờ đã phai theo thời gian. Cho đời con lớn khôn, chợt hôm nay ngoài hiên mùa đông đến. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gấm hoa. Rồi bao tố rớt trên vai, đời dài bao gian khó. Mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng sống gian nan mà thiệt tha, cuộc đời đã biến tên con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sơn bao vai áo. Tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gấm hoa. Rồi bao tố rớt trên vai, đời dài bao gian khó. Mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng sống gian nan mà thiết tha, cuộc đời đã biết tên con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sơn bao vai áo. Tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Chính quyền sở tại, kính thưa mời tổ chức tang lễ, kính thưa gia đình tang chủ. Hôm nay tổng trọng lễ hội chúng tôi ở đoạn Vận Thắng, phường 7, thành phố Vũng Tàu nhận được tin của ông Đinh Văn Ti đã từ trần. Chúng tôi về đây làm cái lễ viếng này cho ông Đinh Văn Ti là ông Quỳnh Sơn Thật, để lễ cho ông cụ Đinh Văn Ti. Chúng tôi xin thông báo cho gia đình biết là cái lễ này chúng tôi đến là để lễ cho ông Thật, lễ cho là ông. Chúng tôi về đây có đôi lời chia buồn sâu sắc với gia đình và chúc hương hồng ông Đinh Văn Ti được sớm siêu thoát. Chúng tôi về đây làm cái lễ viếng này có hương đăng hoa quả và một số hiện kim theo quy định của ông hội.
kính trình trước vong linh của ông Đinh Văn Ti để tỏ tấm lòng thành kính, để tôn trọng người quá cố đã có tuổi. Cô hỏi chúng tôi về đây làm cái lễ viếng này có hai nữ sinh để điều khiển cái chương trình lễ viếng ngày hôm nay. Mong gia đình chấp nhận cho hỏi chúng tôi làm cái lễ viếng này. Và cũng xin ban nhạc lễ hãy hỗ trợ cho ủng hộ chúng tôi làm cái lễ viếng này thành công. Cảm ơn. Kính thưa ban trị sự của hội đền Quang Thánh, thay mặt gia đình tại gia chúng tôi có đôi lời tiếp nhận được sự đón nhận để quý vị đến để cúng tế. Gia đình đã chấp nhận cái lễ viếng này, lỗ hỏi chúng tôi xin làm lễ viếng cho ông. Tốt thầy là tu khởi chân tổ Thank you.
chúng tôi làm cái lễ viếng này thành công. Xin cảm ơn. Đó, quý vị đã đến đây để làm lễ cúng tế thì gia đình chúng tôi rất
vui mừng và chân thành cảm ơn sự hiện diện của quý vị. Mai đến giờ đăng quang thì chúng tôi sẽ đưa nó đến đây để cho chúng mình một đoạn rồi. Cô ơi, tôi sẽ có lời
và con ơi chớ bao giờ dối ta. Nghèo khi có danh dẫn theo trò thời đời đi sâu trong tim. Cha ơi cha nhìn thấu thank you.
Cờ hồng tung bay chốn xa trường, ta đem binh hùng xuất ngàn. Gian giữa trường xa lòng ta nhắn ngày khi tơ sáng ta yêu nước non hơn cuộc sống dù cho xa thân nơi xa đường khó xa chiến quân cao cờ trong quân trên giang tiên quân hành nóng luôn hận thù cho đàn có trong màn đi ta quyết chiến trường lầm không kỳ lục sông nước nô ký trời nào mình ý tưởng tối tân tân nhuệ quân sư đồ hùng liệt quay đi truyền tá quân đương bởi quân kỳ đã dân tướng quân người thank you.
vào dị kiến. Cô nàng không đánh vào dị kiến à? Tôi đừng chú nàng ta nhập xoay được. Dừng tung lên. Hey. Dạ, tiền đường xin đi đổ ra mắt đầy. Ngày cũng như lúc này. Nàng cứ bị lấy chuyện à? Tôi thân đầy. Chứ vấn đề nàng kia. Dạ. Nàng đi đâu mà vui mờ sông lắm. Tôi được thành như nữ trái hoa. Có được kia đặt như phân tố. Và hạ nhân tân hạ cứ làm sự. Dạ, trên người có lời hãng ngồi như tiền nữ xin đưa trình muốn thuyết lại. Và bóng đại quan tôi đến nơi đây để tìm anh tôi. Con gái một mình lặng lội đi tìm anh nè. Đôi gia đàn gia già như bóng chung chung người con xa xứ. Ba năm dài chân nhầm anh độc quan vẫn chưa một lần nghe lại hết. À, không nghe qua nhắn rằng ta luôn cho ai đi nắng đã luôn dặn con gái già na một mình một bóng nặng tình tới nơi đây anh có chuyện quan trọng gì và bằng đại quan và đã tôi gặp căn cứ ta sau lớn tôi mới nhận lời với nơi này tìm anh mất của mình đây bao buồn tình chỉ mới này đang kia chỉ anh nàng tên kia. Nàng hãy giá bóng bạc lòng không sao nữa cuộc mát bóng kỳ thân. Chưa bóng đại quan như người biết xin thương tình chút. Chứ nơi lặng lội đường xa xa xôi lên tận chung ấy độc quán. Liên miên huynh đang chân ngại độc quán. Chân ngại độc quán à? Thưa dân. Nghĩ anh nhận tên gọi là gì? Dạ Nhật Lan Thống Xoay. Nhật Lan Thống Xoay. Dạ. Mời đi nàng kia. Ta cho phép nàng được nước mà phải đi bóng xa đây tận từ. Ôi lẽ xin dân. Thôi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cha đàn thô chỉ tư ta nghi hoang trôi. Vẫn còn lơ lắng chuyện thế gian, bởi chúng sinh lạc lối sai đường, nhân đau khổ vì tính công chức. Yeah.
như xa đầy tôi đành sao. Thank you.
trong giây phút sau cùng. Chùa Ông Quan Thánh, phường 7, thành phố Vũng Tàu. Kính quý hội người cao tuổi, quý thông gia bạn hữu xa gần, quý bà con, cô bác, anh chị em có mặt trong buổi tang lễ sáng ngày hôm nay. Trong suốt những ngày qua, gia đình chúng tôi gặp phải cảnh tang thương đau sầu vì chịu một niềm đau vĩnh biệt, vì đã mãi mãi mất đi một người cha, một người ông vô cùng thân yêu duy nhất của mình. Một người cha, một người ông mà đã suốt cuộc đời tần tảo sớm hôm, chịu thương, chịu khó, một nắng hai sương, chăm sóc, nuôi dưỡng, dạy dỗ đàn con cháu trưởng thành khôn lớn. Không may, hôm nay cha ông chúng tôi lâm vào cơn trọng bệnh. Dù được sự tận tình của gia đình, của con cháu, họ hàng chăm sóc chạy chữa thuốc thang, nhưng vì bệnh tình quá nặng, tuổi cao, sức yếu nên không sao tránh khỏi định lực của quá công. Sanh, lão, bệnh tử để rồi trút hơi thở sau cùng, lìa con, xa cháu, bỏ mấy ấm gia đình ra đi, không bao giờ trở lại, hưởng thọ được 82 tuổi. Đây là một nỗi mất mát vô cùng to lớn, và nỗi đớn đau kia thì không có gì bù đắp được. Nhưng biết làm sao được, vì sách xưa thường có chữ rằng: dẫu phú quý vinh hoa có như tục yểm, nhưng rồi chữ vô thường nào ai dễ tránh qua. Mà công danh tước phẩm dẫu cho có đầy nhà, thì cơn nhức biến không ai người tránh khỏi. Cổ đức cũng có câu: chốn trần thế chỉ là cõi tạm nương, giống như quán trọ ở gian đường, mỗi người là khách dừng chân lại rồi cũng đi về chốn diễn hương. Trong suốt những ngày tang lễ diễn ra, cũng được sự đồng ý và thống nhất của cấp quyền địa phương, quý vị đã không quản ngại đường xá xa xôi, nhín chút thời gian sắp xếp công việc đến đây. Trước cúng điếu chia buồn, sau thắp hương cầu nguyện cho dân hồn cha ông chúng tôi được nhẹ nhàng mà cởi hạ quy thiên. Kính gửi lời đến quý cơ quan, ban ngành, đoàn thể, quý hội người cao tuổi, quý thông gia bạn hữu xa gần đã về đây giúp đỡ, hỗ trợ rất nhiều công việc ở tăng gia. Đứng trước cái nghĩa cử cao quý và tấm chân tình tốt đẹp đó, không biết nói gì hơn, xin thay mặt gia đình xin được ghi khắc vào lòng niềm biết ơn sâu sắc để nói lên lời chân thành cảm tạ đến toàn thể quý vị. Kính thưa quý vị, không còn bao lâu nữa lễ động quan sẽ được cử hành. Xin quý vị nán lại với gia đình chúng tôi ít phút giây vàng ngọc để giây phút chia ly được bớt phần hiu quạnh. Và sau khi cổ áo quan của cha ông chúng tôi được nhập thổ quy an, phần mộ an nhàn thiên thu vĩnh biệt tại nghĩa trang Long Hương, thành phố Bà Rịa, xin kính mời quý vị quay về lại mái ấm tư gia, dùng với gia đình chúng tôi chung trà, ly rượu, bữa cơm đạm bạc, và nhận nơi đây gia đình chúng tôi lời cảm ơn lần sau cuối. Kính thưa quý vị, trong suốt những ngày tang lễ diễn ra, dù gia đình chúng tôi đã cố gắng hết sức trong các khâu tiếp đón cũng như tiếp đại, nhưng tang gia bối rối, không ít nhiều tránh khỏi những vụn về thiếu sót. Xin quý vị hãy vì tình cảm của gia đình, vì vong linh người quá cố mà niệm tình tha thứ bỏ qua cho. Gia đình chúng tôi thành thật rất biết ơn. Và phần lễ thứ hai, xin phép cho toàn thể gia đình chúng tôi được đứng trước linh cữu của người quá cố, kính gửi ở đến quý vị hai xá để đền ơn tang gia đồng bái tạ.
Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Đại Từ Đại Bi Quán Thế Âm. Hữu luân hồi, vô sanh, vô tử, vô khứ lai. Sanh, tử, khứ lai, không giờ đổi. Đức Phao trần thế, thường liên đài. Di quỷ hương hồn, quy lạc quốc. Cửu liên đài, trực giảng, tây phương. Nam mô A Di Đà Phật. Này hương linh, hãy tiếp theo chân cùng ta. Gửi lại trần gian phận giáo công chữ hiếu chu toàn, giờ lành đến đưa lên cụ tám an phật phụ. Này hỡi hương linh, hãy theo ánh sáng từ quang mà trở về tây phương lạc quốc. Này hỡi hương linh, âm dương đà nhị lộ, cõi dương gian thoát khỏi từ đây. Hãy lánh xa đây kiếp luân hồi, cùng phổn tọa quay về nơi lạc quốc. Ải hà thiên xích lạc, khổ ải giảng trục ban, dục thoát luân hồi khổ, tạo cách niệm Di Đà. Nam mô A Di Đà Phật. Thank you.
ra đi thanh thản, kiếp sau luân hồi. Đạo đạo A Di Đà Phật. Chúng dương thế còn trầm luân hữu sanh hữu tử hữu luân hồi, vô sanh vô tử vô khổ la la sanh tử. Đạo đạo A Di Đà Phật. Trở về miền Phật quốc.
Nam Mô A Di Đà Phật. Thank you.
lại, đứng lại. Rồi, quay lại. Quay lại đây. Nắng ban mai, đường phố trắng soi.
cho ai cả những chua cay. Ngày chia tay lặng lẽ mưa rơi, một tiếng thương ơi gửi đến cho người, trả nốt đôi môi gương cười. Nghìn trùng xa cách đời đất ngang rồi, còn lời chăn trôi cuối chân trời, đường dài hạnh phúc, cầu chúc cho người. Nào người sáng giàu
đừng vì tham tiền bỏ nghĩa anh em. Người ơi nên nhớ cát bụi là ta mai này chống vai. Người nhớ cho ta là cát bụi, trở về cát bụi xin người nhớ cho. Người nhớ cho ta là cát bụi, trở về cát bụi xin người nhớ cho. Người nhớ cho ta là cát bụi, trở về cát bụi xin người nhớ cho. Người nhớ tâm thầm tôi bay ta nguyện đấng Phật Đà từ không quan tiếp độ phục vị chân linh có tên ông Đinh Văn Tý trên năm 1942 nhâm ngọ về quan Quảng Nam tu quan số 442 đẹp 12 bình dạ nguyện an ninh thành phố vùng Tàu giảng sanh 5:50 ngày 10/1 năm 2024 nhằm ngày 29/11 năm Quý Mão hưởng thọ 82 tuổi. Nguyện chân linh tinh tâm văn kinh tâm xả mê đồ siêu sanh tinh độ hoàn thể gia đình tan gia hiếu nguyên. Bình thắng con đi cắm mấy cái mã trong chồng đây đi con. Bồ lè chớn linh tam bái tam giơ hoàng thần diền diền đòi đi ra ngoài về mơ hồng lên nam mô đăng lương địa bồ tát. Nam mô đăng lương địa bồ tát. Nam mô đăng lương địa bồ tát. Nam mô đại nam mô đại bi hội thượng phật bồ tát. Thiên đủ thiên nhãn vô ngài đại bi tâm bồ tát. Nam mô Liên Trì Ai Hội Văn Bồ Tát. Nam mô Liên Trì Ai Hội Thượng Văn Bồ Tát. Nam mô Văn Nhã Hội Thượng Văn Bồ Tát. Nam mô Văn Nhã Hội Thượng Văn Bồ Tát. Văn Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh Văn Điện nghiêm chương ngũ gia tỳ thị công đức
lượng gia thành diễn bám lưng tăng gia thành Phật công đừng thù tăng hành do biên thăng phương giải hội hương tỏ nguyện pháp giờ giờ chúng sanh tông vàng vô lượng quan Phật sang nguyện tiêu thế thế thường hành Bồ Tát sao nguyện sanh Tây phương tịnh độ trung cầu Phạm Liên Di Phù Màu qua cai kiến Phật ngộ vô sanh nhất thiết ca ngã đẳng giữ chúng sanh giải công thành Phật Đạo A Di Đà Phật các đại chứng minh nguyên hoàng thiên âu tô tăng đại chứng minh nguyên cố quyền tắc tô tổ tiên âm bà cha mẹ lục tăng quyến thuộc gia tiên chứng minh cho hàng con cháu tài nơi đây nguyên ngũ phương ngũ thổ thần hoàng bổn cảnh đắc đa nhân cách nơi này chứng minh cho hàng tăng kiếm vị chân linh phục nguyện cầu siêu cho chân linh có tên ông Đinh Văn Ti sinh năm 1942 nhâm nhò quê quán Quảng Nam tru quan Việt Nam quốc số 442 xẹt 12 Bình Giã Nguyễn An Ninh thành phố Vũng Tàu giảng sanh 5:50 ngày 10/1/2024 nhằm ngày 29/11 hưởng thọ 82 tuổi nguyện chân linh tinh pháp văn kinh tịch chỉ tây phương tình độ trung an gia nguyện cầu an cho toàn thể gia đình tăng gia yêu quyến tăng tâm thường an lạc tái qua nạn khỏi bình đẳng tiêu trừ sở nguyện sở cầu như ý phổ nguyện âm siêu dương thế pháp giới chúng sanh tình giữ vô tình giới công thành Phật đạo Nam Mô A Di Đà Phật tiểu diêu trên thế giới phái làng bảo liên đài hiệp trưởng thế tôn tiền Nam Mô siêu lạc độ Bồ Tát phạm thức kiền thiền tăng vô phước lễ tà chơn lên tư bay ở về dưới đó không có chỗ đốt rồi.